Sáng nay trời mát, cơn gió nhẹ lùa qua mái hiên, mang theo mùi hương ngai ngái của bếp củi còn âm ỉ từ buổi nấu sáng sớm. Trong gian bếp nhỏ, mẹ tôi ngồi bên thớt gỗ cũ, tay đều đặn bằm tỏi. Tiếng dao chạm vào thớt phát ra âm thanh rất đổi quen thuộc, một thứ âm thanh mà tôi từng nghe suốt những năm tháng tuổi thơ, nay lại vang vọng giữa cuộc sống bận rộn. Mẹ không nói gì, chỉ lặng lẽ làm việc của mình, như đã làm hàng chục năm qua. Đôi tay ấy từng ôm tôi vào lòng, dắt tôi đi học, giờ vẫn miệt mài bên mâm cơm của cả nhà. Thịt bò mẹ đã cắt mỏng, từng lát nhỏ, đều tăm tắp. Rồi mẹ trộn đều với tỏi bằm, chút tiêu, muối, nước mắm và dầu ăn. Không cần đến công thức nào cả, mọi thứ mẹ làm đều theo kinh nghiệm, theo trí nhớ và theo trái tim của một người phụ nữ đã nấu hàng nghìn bữa cơm cho gia đình. Kế bên là mớ rau củ tươi mẹ vừa lấy ra từ giỏ, vài quả ớt Đà Lạt đỏ âu, trái nào trái nấy căng mọng như vừa mới hái từ vườn. Hành tây trắng muốt, mẹ lột vỏ rồi cắt làm tư, từng lớp hành hiện ra óng ánh, còn cần tây thì vẫn còn ướt sương, xanh non và thơm lừng. Mỗi loại rau mẹ đều rửa sạch, cắt gọn, để sẵn trong rổ tre lót giấy báo giản dị mà đủ đầy. Tôi đứng nhìn mẹ mà lòng chợt lặng đi. Giữa nhịp sống hối hả, giữa những món ăn tiện lợi ngoài phố, thì những hình ảnh như thế này, một người mẹ, một góc bếp quê và những thao tác nấu ăn chậm rãi bỗng trở nên quý giá đến lạ. Mẹ tôi không cần nhiều lời, nhưng chính sự kiên nhẫn và ân cần ấy đã nuôi dưỡng tuổi thơ tôi bằng những bữa cơm tuy đơn sơ mà chan chứa tình thương. Có lẽ trong trái tim mỗi người luôn có một món ăn của mẹ, và với tôi, đó chính là món thịt bò xào cần thơm nồng mùi tỏi, vị cay nhẹ của ớt Đà Lạt, ngọt mát từ hành tây và cần tây giòn giòn. Nhưng hơn hết, đó là hương vị của ký ức, là mùi thơm của quê nhà, của tuổi thơ và của những chiều yên bình bên mẹ nơi căn bếp cũ. Mẹ tôi nhóm lại bếp củi, những cành củi khô kêu lách tách, đỏ lửa dần lên. Khói bay là sát nền đất, len vào từng ngóc ngách của gian bếp cũ, rồi nhẹ nhẹ thoát ra qua mái tôn loang lỗ. Đó là mùi khói mà chỉ bếp củi mới có, mùi của tuổi thơ, của những buổi chiều cả xóm nấu cơm cùng giờ, khói bay mờ cả con ngõ nhỏ. Mẹ bưng chảo nhôm đặt lên bếp, rồi từ tốn chế vào một muỗng dầu ăn. Không cần đo đếm, mẹ đã quen tay từ lâu. Dầu nóng lên, mẹ cho tỏi vào là tỏi mẹ vừa bằm khi nãy, vàng óng, thơm nức cả gian bếp. Mùi tỏi phi trên bếp củi khác với bếp ga, thơm sâu hơn, gợi hơn, cứ như có thêm một lớp hương xưa cũ nào đó, không thể gọi tên. Tiếng tỏi gặp dầu xèo xèo, lan ra như một tiếng gọi quen, đã đến giờ ăn cơm rồi đó con ơi. Bao nhiêu năm rồi, tiếng xèo ấy vẫn làm lòng tôi nao nao. Mẹ đảo đều tay, cẩn thận không để tỏi cháy. Đôi đũa gỗ cũ kỹ nhưng linh hoạt, như một phần nối dài từ bàn tay mẹ dẻo dai, cần mẫn. Rồi mẹ trút thịt bò đã ướp vào chảo. Lúc ấy, hương thơm từ thịt, tỏi và dầu nóng như quyện vào nhau, dậy lên một mùi thơm không thể tả. Cả bếp rộn ràng hẳn. Mùi thơm ấy không chỉ là dấu hiệu của một bữa ăn ngon, mà là tín hiệu của sự trở về của gia đình, của ký ức, của bình yên. Mẹ xào đều tay, thịt bò săn lại, chuyển màu, quyện đều gia vị. Khói vẫn nhẹ nhàng bay lên, làm ướt nhẹ khóe mắt. Tôi đứng bên, không nói gì, chỉ nhìn mẹ, nhìn bếp, và thầm cảm ơn những phút giây bình dị như vậy, giữa cuộc đời xô bồ, vội vã. Có những ngày người ta đi xa, thật xa, ăn thật nhiều món lạ, sang trọng, nhưng rồi chợt thèm một bữa cơm mẹ nấu. Thèm cái khói bếp cay mắt, thèm miếng thịt bò xào thơm lừng, ăn với cơm trắng dẻo, chanh chút nước xào sóng sánh, mặn mà. Và tôi nghĩ chắc chẳng có nhà hàng nào trên thế gian này nêm được cái vị như mẹ đâu. Vì món ăn của mẹ không chỉ có muối, tiêu, nước mắm, mà còn có cả một trời thương yêu, lặng lẽ mà bền bỉ. Chảo thịt bò vẫn đang xào đều tay trên bếp. Mẹ tôi nghiêng người, nhìn ngọn lửa trong bếp củi. Lửa đã bắt đầu cháy đều, không còn khói cay mắt như lúc mới nhóm nữa. Mùi thịt bò hòa quyện với tỏi phi bay lên thơm nức, thơm đến mức con mèo già nằm trong góc bếp cũng phải vươn vai, lặng lẽ ngóc đầu nhìn. Tôi đứng đó, nhìn mẹ, mắt mẹ chăm chú, tay đảo đều không ngơi nghỉ. Cái dáng ấy, tôi đã thấy từ khi mình còn nhỏ xíu,
còn ngồi trên chiếc ghế nhựa con bên cửa bếp, ôm tô cơm chan nước thịt, ăn một cách ngon lành trong tiếng gió đồng thổi rì rào qua vách lá. Ngày đó, bếp cũng là bếp củi, nhưng là cái bếp đất đắp bằng tay, mẹ lấy bùn trộn trấu, nắng từng viên. Còn bây giờ, mẹ dùng bếp sắt rồi, nhưng lửa củi thì vẫn là lửa củi. Tôi nhớ cái bếp ngày xưa không có điện. Mỗi buổi chiều, ánh sáng duy nhất trong bếp là ánh lửa từ củi. Mẹ vừa nấu vừa rọi đèn dầu, khói bếp bám đầy trần, ám cả tóc, cả áo quần. Ấy thế mà cơm mẹ nấu lúc nào cũng ngon. Không cần bột nêm, không cần gì fancy, chỉ cần một ít muối, một củ hành, vài tép tỏi, mẹ đã có thể làm nên món ăn thơm lừng cả xóm nhỏ. Hồi ấy nhà chưa khá, thịt bò là món hiếm. Cứ tới ngày giỗ hoặc cuối tuần bố tôi mới mua được một chút đem về. Mẹ hay cắt thịt mỏng, ướp chút nước mắm, rồi xào với rau cần hái ngoài vườn. Bữa cơm chỉ có tô canh, đĩa rau luộc và đĩa thịt bò xào be bé, nhưng anh em tôi ăn ngon đến mức không còn một hạt cơm trong nồi. Ngày nào trời mưa, bếp củi ướt, mẹ phải ngồi hong từng thanh củi sát bên lửa. Bàn tay mẹ đen nhẽm, có khi còn phồng rộp vì khói nóng, nhưng mẹ chẳng bao giờ than. Cứ vậy, lặng lẽ, hy sinh, như biết bao bà mẹ quê khác. Bây giờ, tôi đã lớn, nhà đã có bếp ga, bếp điện, máy hút mùi. Nhưng mẹ vẫn chọn nhóm bếp củi mỗi khi có thời gian. Mẹ bảo, bếp củi nấu cơm nó thơm hơn, thịt xào bằng củi nó ngọt hơn. Và khói bếp, con à, chính là mùi của tuổi thơ. Nghe mẹ nói, tôi mới thấy thì ra đâu phải ai cũng giữ được tuổi thơ trong ký ức. Mẹ tôi giữ nó bằng ngọn lửa, bằng món ăn, bằng cách nêm nếm không cần thìa đông. Còn tôi giữ bằng ký ức mỗi khi về quê, bước chân vào căn bếp cũ và nghe tiếng dao bầm tỏi, nghe tiếng dầu sôi xèo xèo và ngửi mùi thơm như có gì đó chạm vào sâu thẳm trong tim. Mẹ xào thịt vẫn đều tay, không vội vàng, mỗi động tác như một điệu múa chậm rãi của thời gian. Tôi không nói gì, chỉ đứng bên để cho ký ức ùa về như một thước phim quay chậm, có tiếng gà gáy sớm, có mùi rơm rạ ướt sương, có ánh mắt mẹ nhìn con trai mình lớn lên từng ngày mà chẳng cần một lời than thở. Người ta lớn lên, rồi rời đi, rồi trở về, và nhận ra rằng quê hương không chỉ là nơi mình sinh ra, mà là nơi có người chờ mình về ăn cơm. Mà cơm ấy phải là cơm mẹ nấu, phải là mùi thịt bò xào trong bếp củi, phải là hơi ấm từ đôi tay quen thuộc đã nêm cho mình biết bao buổi chiều no bụng. Sau khi thịt bò đã được xào săn vừa tới, mẹ tôi nhẹ nhàng nghiêng chảo, múc từng lát thịt ra tô. Tiếng mỡ nóng xèo xèo dịu bớt, khói bếp tỏa lên cuộn thành từng làn trắng như khói sương phủ đồi. Mẹ không vội, tay mẹ vẫn chậm rãi, cẩn thận, như thể từng lát thịt kia là cả một trời ký ức. Mẹ lại trở về với chiếc thớt tre cũ, cầm bó nấm rơm mẹ vừa lặt xong lúc sáng, từng cây nấm nâu ngắn, tròn trịa như hạt đậu lớn. Mẹ nói, nấm này ngọt thanh, hợp với thịt bò. Phải xào trước cho nó thấm dầu, rồi mới bỏ thịt vào lại thì món mới thơm. Tôi chẳng cần hỏi, vì từ nhỏ đến giờ, hễ mẹ làm món gì thì đều có lý lẽ riêng của mẹ. Và lẽ nào tôi lại không tin mẹ, người đã nuôi tôi lớn lên từ bếp củi với cơm trắng và muối mè. Dầu trong chảo đã nóng, mẹ nghiêng người, tay cầm vá gỗ, bắt đầu cho từng lát hành tây sắc mỏng vào trước. Tiếng hành gặp dầu phát ra âm thanh xèo giòn rụm, cái âm thanh quen thuộc mà tôi tin rằng bất kỳ ai từng lớn lên ở quê đều nghe qua không dưới ngàn lần. Tiếng xào hành trong buổi chiều yên tĩnh giữa làn khói bếp mờ ảo, giống như bản nhạc dạo đầu cho một khúc ca ẩm thực giản dị nhưng sâu lắng. Mẹ đảo đều hành tây, một tay cầm vá, một tay điều chỉnh lửa bếp. Củi cháy không đều như bếp ga, nhưng mẹ tôi đã quen rồi. Lửa hơi lớn quá thì mẹ chêm thêm miếng vỏ chuối khô, lửa yếu thì mẹ luồn nhánh tre vào đẩy tro ra. Đó là thứ nghệ thuật điều lửa chỉ có người quê, người nấu bếp củi cả đời mới hiểu. Sau hành là ớt Đà Lạt đỏ và xanh được cho vào, màu đỏ tươi nổi bật trên nền chảo đen, màu xanh mướt như vườn rau sau nhà. Mỗi miếng ớt là một phần sắc màu, không chỉ cho món ăn ngon miệng mà còn gợi nhớ những buổi sáng sớm mẹ ra chợ quê, lựa từng trái ớt một cách kỹ càng, không lấy loại héo úa, không ham rẻ, bởi vì mẹ hay nói, mình nấu ăn cho người mình thương thì phải chọn thứ tươi, thứ sạch, thứ mình dám ăn trước. Cuối cùng, mẹ bỏ nấm vào. Mỗi cây nấm nhỏ đều được đảo nhẹ tay, không bị nát. Mùi thơm bắt đầu bốc lên, nồng nàn như những buổi chiều giáp Tết ở quê, khi trong nhà ai cũng nấu món gì đó thật đặc biệt. Tôi hít một hơi thật sâu. Cái mùi ấy không chỉ là mùi của nấm, hành và ớt hòa quyện trong dầu, mà là mùi của quê hương, của tuổi thơ,
của những ngày xưa cũ chưa bao giờ phai. Khi rau củ bắt đầu chín tái, mẹ tôi nhẹ tay trút phần thịt bò đã xào lúc nãy vào lại chảo. Tiếng xèo xèo vang lên lần nữa, như bản hòa tấu đang bước vào đoạn cao trào. Mẹ đảo đều tay, miếng thịt bò ôm lấy từng lát nấm, hành, ớt. Cái màu nâu óng ánh của thịt quyện với màu đỏ, xanh, trắng của rau củ tạo nên một bức tranh trong chảo không cần thêm bất kỳ gì cầu kỳ, chỉ là vị ngon đến từ sự thật thà, từ tấm lòng người nấu. Mẹ nêm nếm lại, không dùng thìa đong. Mẹ chỉ múc một ít nước trong chảo, thổi nhẹ, rồi chạm môi. Đó là thói quen bao năm rồi vẫn vậy. Không có công thức nào ghi ra giấy, chỉ có kinh nghiệm nằm trong đôi tay nhăn nheo của mẹ, trong vị giác đã từng nấu hàng vạn bữa ăn cho gia đình. Tôi đứng đó, nhìn chảo thịt bò xào đang dậy mùi. Nhìn mẹ mím môi, gật đầu nhẹ một cái nghĩa là món ăn đã hoàn thành. Mẹ nghiêng chảo, trút ra đĩa sứ hoa cũ, cái đĩa mà tôi nhớ rất rõ. Đã từng có lần tôi làm rơi mất một cái trong lúc chơi đùa. Bị mẹ rầy nhưng sau đó lại xoa đầu bảo, cái gì bể thì thôi, người không sao là được rồi. Trên đĩa, món thịt bò xào hành, nấm, ớt Đà Lạt tỏa khói nghi ngút. Mùi thơm lan ra cả sân trước. Con chó già trong nhà thậm chí còn đi tới ngồi nhìn, đuôi quẩy nhẹ. Không cần ai nói ra, ai cũng hiểu đó là món ăn ngon không chỉ vì nguyên liệu, mà vì người nấu. Ở quê, người ta nấu ăn không vội. Không phải vì có nhiều thời gian, mà vì trong từng bữa ăn là cả một trời yêu thương. Mỗi lát hành, mỗi tép tỏi, mỗi củ nấm đều được lựa chọn, nêm nếm bằng cả tấm lòng. Và bếp củi, dù lắm khói, vẫn là nơi giữ lại những gì chân thành và đậm đà nhất. Mẹ tôi chẳng bao giờ nói lời yêu thương, nhưng mẹ luôn nấu ăn. Mỗi bữa cơm là một lần mẹ lặng thầm nói, mẹ thương con. Không bằng lời, mà bằng vị. Vị của thịt bò mềm ngọt, của hành tây chín tới, của nấm béo thơm, và vị cay nhẹ của ớt Đà Lạt, tất cả thấm đẫm trong mùi khói bếp và thời gian. Nếu ai đó hỏi tôi, món ăn ngon nhất đời bạn là gì, tôi không cần suy nghĩ. Chính là món thịt bò xào mẹ nấu vào một buổi chiều quê, có nắng xiên qua hiên nhà, có tiếng gió thổi nhẹ trên tán cau, và có mẹ tôi đang đứng bên bếp củi, tay đảo chảo đều đặn như đang quay lại cả một phần ký ức.